On the 1st of July 2007 in Hòa Bình province, Cmmb, WISHH, University of Illinois, and Preventive Medical Center of Hòa Bình province held a conference to sum up the Improving Nutrition for School Lunch project at 6 primary schools in Hòa Bình province that was carried out in the school year 2006-2007. Đến sự hội nghị, tôi xin trân trọng giới thiệu đồng chí Quách Thế Tản, Ủy viên Thường vụ Tỉnh ủy. Participate in this conference Dr. Quách Thế Tản, Vice President of Hòa Bình Province. Khách mời của Trung ương xin trân trọng giới thiệu giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hùng, Phó ban tuyên giáo. Professor Phạm Mạnh Hùng, Vice Chairman of Central Commission for Propaganda and Education of the ruling party. Professor Nguyễn Văn Huy and other professors from different office of Ministry of Health, Ministry of Science and Technologies, and all members of Cmmb, including professors in the advisory committees. Giáo sư tiến sĩ Vũ Thị Đào, nguyên viện trưởng Viện Công nghiệp Thực phẩm Việt Nam. Ông Trần Xuân Đình, chuyên viên Bộ Khoa học Công nghệ. Ông Lê Nhị Hòa, đại diện công ty Đồng bằng sông Bắc, Cộng hòa Liên bang Đức. Bà Phạm Ngọc Phương, đại diện công ty Đồng bằng sông Bắc. To participate in this conference, to represent the sponsor, Dr. Khan Wingagner, representative at INSOI and WISHH, University of Illinois. Chức vụ của ông Wingagner là Giám đốc chương trình đầu tư quốc gia, Phó Giám đốc kỹ thuật Trung tâm Thực phẩm đầu tư Illinois, phụ trách kỹ thuật chương trình khởi xướng thế giới về đầu tư trong sức khỏe con người. Bà Nguyễn Minh Việt, nguyên trung tá bác sĩ chuyên khoa 1, chuyên ngành sinh hóa, Giám đốc Cmmb. Ông Lê Thế Trung, thiếu tướng giáo sư tiến sĩ khoa học, chuyên ngành ngoại khoa bảng viên học Ông Nguyễn Văn Nguyên, đại tá, giáo sư tiến sĩ khoa học, chuyên ngành Cmmb, là phó giám đốc điều hành sáng lập dự án. Về phía ban điều hành, ban quản lý dự án tỉnh, xin trân trọng giới thiệu bác sĩ Vũ Đình Vinh, phó giám đốc Sở Y tế, phó trưởng ban điều hành dự án tỉnh. Về dự hội nghị có các đồng chí của các sở giáo dục đào tạo, Sở Y tế, Ủy ban nhân dân thành phố, các đồng chí là lãnh đạo các phòng ban chức năng của hai sở và thành phố, văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh, các đồng chí là hiệu trưởng. To participate in this conference, there are also officers from different offices of Hòa Bình province, the headmaster, teacher from different 6 schools that participate in the project, and representative of school boys who are the beneficiaries of the project. Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Hòa Bình, cán bộ của Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe Sở Y tế về dự và đưa tin hội nghị. Kính thưa ông Quách Thế Tản, phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng dự án tỉnh. Kính thưa giáo sư Nguyễn Mạnh Hùng, phó ban tuyên giáo tỉnh. Thưa bác sĩ Việt, giám đốc dự án trung ương. Thưa quý vị đại biểu khách cùng toàn thể hội nghị. After the introduction of participants, Dr. Vũ Đình Vinh, Vice Director of Preventive Medical Center of Hòa Bình Province, giving the opening speech. Để xây dựng nguồn lực đáp ứng được yêu cầu của sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước thì việc nâng cao sức khỏe trong đó Dr. Vinh have emphasized the importance of nutrition and the development of our children, and the importance of nutrition in the process related to malnutrition. Chiến lược dinh dưỡng trong mọi lứa tuổi là thành tố và quan trọng. Nhận thức về vấn đề trên được sự chỉ đạo về chuyên môn kỹ thuật của Viện Dinh dưỡng Bộ Y tế. Trong những năm qua, các hoạt động của chiến lược quốc gia dinh dưỡng
đã được Sở Y tế Hòa Bình triển khai tổ chức và thực hiện đạt được nhiều hiệu quả đáng khích lệ có lại. Về chương trình phòng chống suy dinh dưỡng trẻ em dưới 5 tuổi, tỷ lệ suy dinh dưỡng giảm rõ rệt từ 40,6% năm 2000 xuống còn 28% năm 2006. Trung bình mỗi năm giảm 2%. Tuy nhiên, tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em tỉnh Hòa Bình vẫn còn ở mức cao so với các tỉnh bạn. Đây là yếu tố ảnh hưởng đến sự phát triển về thể chất, tinh thần của trẻ em, đến sức khỏe. Dr. Vinh has listed different projects that were carried out in malnutrition that reduced the malnutrition rate of children in Hòa Bình province. However, the average malnutrition children in Hòa Bình province is somehow a little bit higher than the average in the whole country. Thiếu vitamin A thì lâm sàng vẫn còn do khẩu phần ăn ở nhiều hộ gia đình vì còn rất ít các loại thực phẩm giàu vitamin A. Về chương trình phòng chống thiếu máu do thiếu sắt đã được triển khai điểm ở 15 trên 214 xã phường trong tỉnh với hoạt động bổ sung viên sắt, axit folic cho bà mẹ có thai và phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ. Tuy nhiên, thiếu máu do thiếu sắt chính là thiếu vi chất dinh dưỡng quan trọng hàng đầu hiện nay. Việc phòng chống các loại do thiếu hụt iốt đã được triển khai trong toàn tỉnh. Năm 2003, tỷ lệ phủ muối iốt hộ gia đình trong toàn tỉnh đạt 100%, nhưng kết quả kiểm tra các năm 2003 về mức độ hiểu biết thì mới chỉ đạt được 47,75%, có nhận thức đầy đủ khi sử dụng muối iốt. Xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai thực hiện. Sau hơn 1 năm triển khai thực hiện với nhiều gian truân và vỡ lỡ, đến nay đã hoàn thành kế hoạch của dự án theo đúng mục tiêu, mục đích và thời gian tiến độ. Được sự đồng tình ủng hộ của đồng ý của ông trưởng ban điều hành dự án tỉnh, hôm nay ban quản lý dự án tỉnh phối hợp với Trung tâm y sinh học miền núi và dân tộc tổ chức hội nghị tổng kết đánh giá kết quả của dự án hỗ trợ bữa ăn học đường, được đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban dự án tỉnh, ủy quyền thay mặt ban quản lý dự án, tôi trân trọng nói lên lời khai mạc và xin chúc sức khỏe của các quý vị đại biểu, chúc hội nghị thành công tốt đẹp. Phần tiếp theo là căn cứ vào cái yêu cầu của nhà tài trợ, ban quản lý cũng đã phát biểu mẫu khảo sát sự chấp nhận của học sinh đối với thức ăn bổ sung, tức là cái nguồn đạm và tương thức ăn bổ sung và thức ăn. Đợt thứ hai tổ chức khám đợt hai đối tượng hưởng thụ chính thức của dự án vào tháng 1 năm 2007 với số lượng là 1.025 cháu và tiến hành điều tra đối tượng học sinh không hưởng thụ, tức là điều tra đúng chứng, tức là các cháu không được hưởng thụ cái đạm và tương này, và điều tra toàn bộ nhân viên trực tiếp chế biến tại 7 điểm thực hiện dự án. Đợt 3 tổ chức khám vào tháng 5 năm 2007, số lượng là 1.021 cháu và 50 cán bộ văn phòng ủy ban nhân dân. In this report, Dr. Sợi has mentioned and summarized all the activities that were carried out in the last 1 year during the project being implemented in 6 primary schools in Hòa Bình province. Triển khai cho các cháu ăn từ ngày 12 tháng 9 năm 2006 tại 6 điểm trường. The project was started in May 2006. They received the TSP by end of May, and they started to deliver the TSP from September 2006. They provide them into the dining room of 6 schools and the dining room of the headquarters of the People Commission Office of Hòa Bình Province. Every day they provide TSP at the morning. During the process of implementation, Cmmb and the Preventive Medical Center have carried out different checkup and inspection on the food hygiene and safety. And how did they supplement the TSP into the food, whether it's correctly or not. The results of that, all of the schools have carrying out it very correctly, precisely.
đã cấp đủ cho 7 điểm thực hiện. Số dư còn lại là 5 kg thì chúng tôi được gửi lại Cmmb. Và trưa nay thì xin mời quý vị chúng ta sẽ thưởng thức những món mà được chế biến từ đảo Tổ Chức. Vấn đề thứ 7 là bảo quản và vận chuyển sản phẩm. Thứ nhất là bảo quản nguồn ăn luôn được bảo quản theo đúng hướng dẫn của nhà tài trợ. Tức là chúng tôi có kho chứa trên phần 4 và chạy máy điều hòa liên tục trong thời gian. The whole amount is 4,082 kilograms, and they have distributed to the school, all of them except 5 kilograms that rest, and they have returned to Cmmb. And today, after the conference, they will prepare some food from TSP for all the participants during the lunch. So whenever the TSP being delivered, they make a very careful report and record the amount that distribute. Hai là được sự quan tâm của Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Y tế, Sở Giáo dục Đào tạo. During the implementation of the project, they have received many advantages. They have the care and guidance Provisional Project Management Board, leader of the Provisional People Committee of Hòa Bình City, Department of Health, Department of Education and Training, and Office of Education and Training of Hòa Bình Province. They have the close, very united association between Cmmb and Preventive Medical Center. They also have association between Preventive Medical Center, the City Office of Education and Training, and the Project Beneficiary Unit. They have care and guidance of School Management Board, who provide regular monitor and supervision to ensure the qualified supplementation and food hygiene and safety. With that advantage, they have received the different results. The project was performed in the correct schedule. Project beneficiary report had been checked for practice processing milk in accordance with the instruction of sponsor. 100% of beneficiaries were periodically examined and found to be well physically developed in comparison with their age. The project was strictly implemented in accordance with the state regulation on food hygiene and safety without any food poisoning. Thanks to this project, the role, the responsibility, and care of manager to food hygiene and safety has been improved. On the other hand, knowledge and practice of the meal marker project implementing board has been much developed. After the report of the management board, Dr. Nguyễn Thị Vinh Việt presented a report on the society, nutrition, and student health aspect that coming from this project. On the 8th of April 2005 in Hanoi, the WISHH and Cmmb have signed an agreement to cooperate on 3 projects that propose to be implemented in Hòa Bình province. On the 1st of March 2006, the project Improving the Nutrition for School Lunch, in short, the school lunch, was firstly approved by WISHH and University of Illinois, USA. On the 30th of May 2006, Cmmb received 4,082 kilograms of TSP, which were transferred from the USA to Preventive Medical Center of Hòa Bình Province. The implementation of the project started at the beginning of the school year 2006-2007. The reason for choosing Hòa Bình as a project location because Hòa Bình is a poor province in the mountainous areas with low living standards. Students in this province are suffering from poor nutrition, which affecting their physical growth. The implementation of this project will contribute to the implementation of the state preference policy for minority and mountainous areas. To carry out activity in the mountainous province with minorities such as Hòa Bình province in the line of Cmmb target. The main beneficiary of the project were students of 6 primary schools in Hòa Bình province.
1,025 students were firstly chosen, then another 933 ones were added, increasing the total number of beneficiaries up to 1,958 students. Apart from that, 50 adults who regularly having lunch at the dining room of the Office of Hòa Bình Provisional People Committees were also selected to take part in this project. Their participants play a role to encourage pupils and their parents to allow them to join the project. After 1 year implementing the project, they have achieved social, economic, and medical benefit. The project is for primary students who need proper physical growth for proper mental development. The project influencing future generation of mountainous areas in a pilot model on nutrition values of soybean product. The project contributes to increase the domestic demand on soybean and change the plant structure in agriculture sector. Regarding the nutrition and medical benefit, the project helps people to access to high-tech nutrition which has broad nutrition value and preventive value from diseases such as heart disease, obesity, malnutrition in children. The project recommends to replace and supply soybean protein, the plant origin ones that are more advantageous than traditional ones, which may have known medical disadvantages. Regarding the food hygiene and safety, the project will expect for 1,000 pupils in 6 schools having lunch at school during the school year, and 50 adults at the dining room of the Office of Hòa Bình Province, with an amount of 15 grams per lunch and 6 lunches per week. In reality, as schedule of the school, pupils have only 4 lunches per week at school. Therefore, the amount has been adjusted to 25 grams and 20 grams per lunch. After 3 days, students complained that they were overloaded due to large amount of TSP given. Hence, the project management board decided to return back to the initial amount of 15 grams per lunch per person and 4 lunches per week. The management board reported to WISHH and get the permission to increase the number of beneficiaries up to approximately 2,000 students in order to use up the transfer TSP amount of 4,082 kilograms. Regarding the food hygiene, safety, and acceptance of beneficiaries, during the school year, there were no signal of digestion disorder or diarrhea caused by TSPs, as well as the insanitation in the food among students and adults having supplemented TSP. The majority felt appetizing and accepted soybean. Survey on the acceptance of the student according to the survey form that provided by WISHH, which was translated into Vietnamese, and a head teacher who were directly trained for interviewing people have conducted the survey. The acceptance of the beneficiary very well accepted this product. Regarding how condition of pupil and error after the project, all of the beneficiaries underwent health examination 3 times, at the beginning, and at the middle, and at the end of the project. Before taking part in the project, all of those people, nearly 2,000 students and 50 adults were examined. Due to their fund, only first chosen 1,000 students and 50 adults were examined at the second time and the third time. Health examination in the project included including full medical checkup and documentation for following up during the whole project. The results show that students are in good and stable health condition. There is no disorder in TSP absorption and digestion. Most of them feel appetizing and enjoy the soybean. The number of underweight and overweight students reduced, while the number of students who grow in the regular rank increasing. All of students also increase their height.
Regarding the opinion of Cook on processing and supplementing TSP into Vietnamese foods, they have conducted the survey, and all of the chiefs have some comment on the processing of food. So they have some difficulty in processing because they need to contact with hot water. It takes much time, and they have to squeeze them by hand. However, they have the advantage that they have the instruction by the expert. Regarding the necessity to train soybean, majority of them say that no need to train any kind of form of soybean. Regarding the taste, 51.7% of them say no need to train the soybean pin. Processed and instructed, half of them say no, and one of them say no idea, and 14 of the 29 of them say yes. Regarding the amount of 50 grams per meal is much or not, 20 per 29 say it's too much. Regarding how many meals with TSP per month, 2 per week or 4 per week, majority of them said 4 per week. At the end, she have concluded that the project has been implemented in the correct schedule. The food hygiene and safety were ensured without any bad incident. The project was well received with high acceptance and support from students, their parents, and their teachers. The project was closely overseen and directed by provisional people committees. It also received close association of Department of Health and direct involvement of the Preventive Medical Center and Department of Education Training of Hòa Bình Province. The project helped to improve health condition of approximately 2,000 students and shown their physician index, which has been stabilized and improved. With all the good results obtained and enthusiastic association from Hòa Bình Provincial People Committee, we confidently believe in the success and strongly suggest WISHH and University of Illinois to continue to support Cmmb carrying out their next project in Hòa Bình Province and announced in the memorandum dated April 8, 2005. On behalf of Cmmb, Dr. Viet has thanked Hòa Bình Provincial People Committee and Dr. Quách Thế Tản, Vice President of Hòa Bình, have directly supplied concrete guidance for the project. Thanks to Hòa Bình Health Department, Education Training Department, and Hòa Bình Preventive Medical Center, and the Educational Training Office of Hòa Bình City, all of the participants, principals, and chief of school who have participated actively and worked hardly for the success of this project. Xin được trân trọng giới thiệu bà Bùi Thị Thu, trưởng phòng giáo dục đào tạo thành phố sẽ có ý kiến phát biểu. After the report of Dr. Viet, Madam Bùi Thị Thu, Head Office of Education and Training of Hòa Bình City, has also some comment. Đó là chúng tôi cũng đã phối hợp với đại diện của dự án tại Hòa Bình và chúng tôi Tâm y tế dự phòng của tỉnh tiến hành kiểm tra các điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm tại 6 trường. Ms. Thu has summarized the activity that her office have done directly with 6 primary schools in the process of implementing this project. Bếp nấu ăn, đầu tư điều kiện khác như
She have also suggested some more supply for the school, such as a fridge, for them to keep the TSP product in the good condition at the spot of the school. Do chuyên gia hướng dẫn. Thế và cùng với lại trung tâm y tế dự phòng là tổ chức tập huấn cho đại diện phụ huynh học sinh, lãnh đạo và nhân viên chế biến thực phẩm. Her office has a combined work with the Center for Preventive Medicine to conduct a workshop for the cooker of the sick school on the supplementing TSP into Vietnamese food. Về việc tổ chức cho học sinh các trường bổ sung chất dinh dưỡng trong các bữa ăn. They also did some propaganda campaign for the parents of students so that they allow their children to take part in this project. Theo dõi, kiểm tra việc chế biến, tổ chức cho học sinh ăn. So her office also enrolled in monitoring and inspecting the activity at the sick school. Rối loạn tiêu hóa trong khi sử dụng và các cái bếp ăn ấy, thì đã được thực hiện cái việc đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm, không để xảy ra cái ngộ độc hoặc là các cái sự việc đáng tiếc trong quá trình thực hiện. Phối hợp với trung tâm y tế dự phòng và chỉ đạo tốt các trường tổ chức khám điều tra sức khỏe có 3 đợt theo yêu cầu của dự án, đảm bảo 100% học sinh hưởng thụ dự án đều được kiểm tra và khám sức khỏe. Trong quá trình thực hiện dự án thì với cái nhận thức đầy đủ và trách nhiệm của từng thành viên trong ban điều hành dự án, đặc biệt là cái bộ phận chuyên môn giúp việc và các đồng chí trong ban lãnh đạo, thì các nhân viên nhà bếp của 6 trường tiểu học đã được hưởng thụ dự án, đã hoàn thành tốt những nhiệm vụ được giao. Thế và việc điều chỉnh các cái kế hoạch kịp thời theo cái sự chỉ đạo của dự án, đảm bảo tính hợp lý, thực hiện nghiêm quy trình để chế biến và có cải tiến thêm nhiều các chế biến nhằm đáp ứng khẩu vị của các em học sinh, đảm bảo tuyệt đối về vệ sinh an toàn thực phẩm, không có phản ứng tiêu cực từ phía cha mẹ các em học sinh. Qua một năm phối hợp với dự án và trung tâm y tế dự phòng tỉnh thực hiện cái dự án bổ sung dinh dưỡng bữa ăn trưa đường, thì phòng giáo dục thành phố Hòa Bình đánh giá việc thực hiện dự án ở 6 trường tiểu học Hòa Bình là đã thành công. Trong quá trình thực hiện, phòng giáo dục và các nhà trường đã nhận được sự chỉ đạo của Sở Giáo dục Hòa Bình, Ủy ban nhân dân thành phố, Ủy ban tỉnh và sự phối hợp chặt chẽ và có kế hoạch chỉ đạo hiệu quả của trung tâm y tế dự phòng tỉnh. Trung tâm ứng dụng y sinh học miền núi và dân tộc, đặc biệt là sự đồng thuận của phụ huynh học sinh, sự hưởng ứng của các em học sinh, ý thức trách nhiệm của lãnh đạo nhân viên các nhà trường mà đã được tham gia dự án. Tuy nhiên thì trong quá trình thực hiện thì chúng tôi cũng có một số cái ý kiến và đề xuất như sau. Cái thứ nhất là cái tổ chức sáng kiến thế giới về sữa đậu nành cho sức khỏe con người và trung tâm ứng dụng y sinh học miền núi dân tộc đã tiếp tục là đầu tư tài trợ thực hiện thực phẩm cho học sinh ở tỉnh Hòa Bình nói riêng và học sinh ở một số các tỉnh miền núi nói chung. Và chúng tôi cũng có suy nghĩ là ở những cái nơi này, ví dụ như thành phố Hòa Bình thì có thể nói là chúng tôi còn có điều kiện hơn ở một số nơi khác, nhưng mà cũng có những cái nơi có điều kiện khó khăn hơn thì cũng có thể là mở rộng để tạo điều kiện giúp đỡ cho một số nơi khác. Thế mà cái sản phẩm cung cấp cần được chế biến ở những dạng khác nhau để thuận tiện cho việc sử dụng. Thì có 2 cái ý kiến đề xuất tôi đề xuất với tại dự án như vậy. Cuối cùng xin được kính chúc sức khỏe vị đại biểu, các đồng chí được sự đại biểu, xin cảm ơn. Tiếp theo tôi xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hùng, Phó ban Tuyên giáo Trung ương có ý kiến phát biểu của hội nghị. Professor Phạm Mạnh Hùng, Vice Chairman of Central Commission for Propaganda and Education, gave some comment.
thực hiện dự án về việc đưa protein của đậu nành vào trong chương trình. Professor Hung mentioned that he's very well recognized and very honored to participate in this conference, that summing up the project that were supported by WISHH and University of Illinois, working together with Cmmb. We highly recognize the activity of this project. In terms of health, this project have carried out very important mission, that is the nutrition for our children. As you know, we have a long process that we have a lot of malnutrition children. After many efforts, we have reduced that percentage. For children under 5 years old, it's about 22-23%. However, in Hòa Bình province, that percentage is a little bit higher than that. Apart from the malnutrition, we think that supplementing TSB in the school lunch, it also improve the structure of food, improving the student health, so that this project have very important impact on health. The second point I would like to mention here is the project have been carrying out very scientifically. With the support of University of Illinois, Cmmb have received the TSB product, then supplement to the school lunch. But also we also very delighted to know that in the second phase, you also support us for TSB, that we can supplement for the food of people living with HIV/AIDS. They will have very strong social impact. The HIV/AIDS problem, we know that it is very important issue that affected very strongly to many aspects of the society, especially for the family member of the people living with HIV/AIDS. So that we are very thankful to our friend has supported for the nutrition for HIV/AIDS patients. Apart from the carrying out this project, you also intend to transfer the technology for extract TSB from soybean, so that you can do it in the province. So I think the design of the project is very scientific. The third point we can learn from this project is a new aspect, that through the NGO activity inside Vietnam, we have NGO in Vietnam. We receive the project from outside international NGO. Then it is a new model of carrying out project in Vietnam. And finally, I would like to thank leader of Hòa Bình province have supported to implement this project. You would like also thank the sponsor from University of Illinois and international experts have came to support us. So we would like to know that this project in the future not only being carried out in Hòa Bình city, but also in other remote area of Hòa Bình province and other provinces throughout the country. And finally, I would like to wish all of you good health and success. Thank you. Tôi xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Văn Huy, Chủ tịch Hội Dân tộc học và Nhân học Việt Nam có ý kiến phát biểu. After Professor Hung succession, Professor Nguyễn Văn Huy, President of Vietnam Anthropological and Anthropological Association, also give some suggestion. Có thể nói là với đúng thời, thì thấy rằng là trong vòng 1 năm, trung tâm đã phối hợp cùng với tỉnh đã tổ chức
triển khai cái dự án này rất là thành công. Tôi nghĩ rằng là trong vòng 1 năm mà chúng ta thực hiện và triển khai cái dự án vào đúng cái nhân học. Professor Huy recognized the work that project have done in the last 1 year and the results that obtained from the project. Vô cùng quan trọng và tôi cũng hết sức là tâm đắc với ý kiến của các báo cáo cho rằng là thông qua cái dự án này mà cái vấn đề. He emphasized the safety of the food and hygiene of the food. He also emphasized the seriousness of the people who carrying out the project is very seriously. So in many places, when they have the project, they sometimes they have not able to follow up the procedure or the schedule. However, for this project, they have followed it punctually. All of the time points set out have been followed up correctly. Nghiêm túc và rất khoa học. Tôi không nhắc lại tất cả các quy trình bước đi đấy, nhưng mà tôi nghĩ rằng là các bước đi đó chúng ta có thể đánh giá rất cao. Cmmb have received the maximum support from the leader of the province and the central government. Ở trung ương và các cái cơ quan có liên quan. With that strong support that ensure the success of the project. Chính vì cái sự mà phối hợp một cách rất là chặt chẽ với tất cả các tổ chức các cơ quan đã làm cho cái dự án này để được thành công. Finally, Professor Huy also succeeded and hope that the collaboration between Cmmb and WISHH University of Illinois will continue. Của trường đại học Illinois với trung tâm y học dân tộc miền núi về các cái. The aspect that you can do is the collaboration in carrying out the project for HIV/AIDS people and technology transfer for preparing TSP locally. Chắc chắn rằng là cái dự án này của cái trung tâm nó sẽ được phát triển và điều đặc biệt quan trọng tức là những người dân tộc, những người sống ở miền núi được hưởng lợi cái dự án này và sức khỏe được tăng lên. Tôi nghĩ là đây là mục tiêu của chúng ta. Xin cảm ơn. Tiếp theo chương trình xin được trân trọng giới thiệu giáo sư tiến sĩ Nguyễn Công Khẩn, Viện trưởng Viện Dưỡng Quốc gia của Nghị phát biểu. Professor Dr. Nguyễn Công Khẩn, Director of Institutes of Nutrition, Ministry of Health, also have some comment and suggestion. Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Huy, Chủ tịch Dân tộc học Việt Nam, kính thưa tất cả các vị giáo sư, các vị đại biểu và các vị tham gia trong ban quản lý dự án. Chúng tôi xin phép được thay mặt cho Viện Dinh dưỡng hôm nay bày tỏ cái The National Institute of Nutrition highly recognize this project. Có thể nói rằng là đây là một trong những cái tiếp cận về mặt dinh dưỡng có thể nói rằng rất ấn tượng đối với Việt Nam mà trong nhiều năm vừa qua, như là lời phát biểu của giáo sư tiến sĩ khoa học Phạm Minh Hùng, có thể nói là dinh dưỡng được coi như là một trong những cái quan tâm rất rộng lớn của Đảng, Nhà nước cũng như là đang tìm các tiếp cận khác nhau. The project has met the state preferential policy for minority and mountainous areas. Nhìn vào cái kết quả đó, chúng tôi xin phát biểu 2 ý kiến và có cái bình luận Professor nhỏ have comment on the results that reported today. Có thể nói là đây là một trong cái sự kết hợp rất là. It is very important result that will be helpful for Ministry of Health and Ministry of Education on planning the policy for improvement of student health. Chúng ta hiện nay chúng ta đang tập trung vào và rõ ràng là cái sự phối hợp giữa ngành y tế và ngành giáo dục đang là trở thành một trong những cái quan tâm
đối với dinh dưỡng, đối với y tế của chúng ta hiện nay. Ý thứ hai chúng tôi muốn phát biểu về cái triển vọng phát triển cái việc sử dụng và áp dụng các sản phẩm cũng như các chế phẩm dinh dưỡng của đậu tương trong cái việc cải thiện dinh dưỡng và phát triển dinh dưỡng bền vững ở Việt Nam. Có thể nói rằng là nếu như thập kỷ 60 thì chúng ta quan tâm rất nhiều đến vấn đề protein, bởi vì chúng ta có cái vấn đề thiếu protein rất nặng trong cái phạm vi rất lớn của các đối tượng nhân dân. Thập kỷ 70 đến bây giờ thì chúng ta quan tâm rất nhiều đến thiếu năng lượng. So Professor Khẩn have summarized the interest of Vietnamese people in the past. During the 60s, we lack proteins. During the 70s, we lack energy. And at the moment, we consider and pay attention on the lack of both protein and energies. So malnutrition considered as a lack of protein and energies. So the project have focused on nutrition of our children. It is a very good project. Using soybean, we have targeted not only protein, different form of protein, so that in terms of scientific point of view, we are very highly appreciate the project that using soybean, the very good sort of food for our children. Apart from the regular problem of malnutrition, we also pay attention on different health problems such as diabetes. Đái tháo đường là một cái vấn đề không chỉ sự có mặt của đường trong nước tiểu, mà có thể nước tiểu chưa có đường cũng đã là đái tháo đường rồi, tăng đường huyết, tăng đường máu là những yếu tố. So the very interesting report that Dr. Viet have reported that apart from increasing the weight of underweight student, the TSP supplement also reduce the weight of overweight student, so that it have some weight modulating effect rather than only targeting for the underweight student. So it's a very interesting point. Giáo dục dinh dưỡng trong trường học, cái điều này rất quan trọng. Và điều này tôi cho rằng là dự án chúng ta cần phải quan tâm hơn. Và chúng tôi cũng nghĩ rằng là đối với ngành y tế như Trung tâm Y tế Dự phòng, sáng nay phát biểu của khai mạc của bác sĩ Vinh, anh Vinh cũng đặc biệt nhấn mạnh đến cái thực hiện chiến lược quốc gia về dinh dưỡng. Trong đó có cái vấn đề giáo dục dinh dưỡng cho toàn dân, trong đó có phòng chống suy dinh. Chúng tôi cho rằng đây là một các học sinh phải trở thành một trong những cái nền tảng và lâu dài đối với cái việc cải thiện dinh dưỡng một cách bền vững trong cái điều kiện mà chúng ta hiện nay. Chúng tôi thấy điểm nhất chúng tôi rất là quan tâm. Một lần nữa thì chúng tôi bày tỏ cái sự đánh giá cao và hết sức cảm ơn đối với lãnh đạo của dự án cũng như là của các cái ngành y tế và sự chỉ đạo của ban nhân dân Hòa Bình trong nhiều năm qua đã chỉ đạo chương trình dinh dưỡng. Có thể nói không phải chỉ riêng dự án này mà rất nhiều chương trình dinh dưỡng do Viện Dinh dưỡng Bộ Y tế đã triển khai đều được nhận được cái sự quan tâm rất là chặt chẽ và sự ủng hộ liên tục của Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình. Và chính vì vậy cho nên nhiều dự án như là dự án hợp tác với Hà Lan, dự án triển khai mở rộng chương trình suy dưỡng, dự án của chiến lược quốc gia dinh dưỡng, dự án phòng chống vi chất đã có những kết quả. Và chắc chắn là chúng tôi sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm này và có thêm những cái hoạt động này của trung tâm nghiên cứu y sinh miền núi thì chắc chắn chương trình dinh dưỡng và những hoạt động mở rộng sẽ có hiệu quả hơn nhiều. Chúng tôi hết sức cảm ơn các quý vị đại biểu và kính chúc các vị sức khỏe và thành công. Ban tổ chức xin trân trọng kính mời giáo sư tiến sĩ Lê Thế Trung, chủ tịch cố vấn của Cmmb có ý kiến phát biểu. Professor Dr. Lê Thế Trung, Chairman of Advisory Council for Cmmb, also have some comment and suggestion. Phát biểu một số ý kiến ngắn thôi vì các vị đã phát những ý kiến mà càng nghe thì chúng tôi
càng thấm đến là chúng ta phải chăm sóc đến cái thế hệ trẻ. Năm nay thì tôi 80 tuổi rồi, sống được có thời hạn thôi. I'm 80 years old now, and today we have listened the comment and suggestion of all of you. We very highly appreciate that we have the same interest in taking care of health for our children. As the advisor at the beginning, I suggested that we should select Hòa Bình province for carrying out this project. So the center, together with other parties, have conducted very well project. Thì lên trên Hòa Bình này thì thấy tức là một điều về mặt tổ chức thì các đồng chí ở tỉnh, lãnh đạo của tỉnh đã chú ý đến và đứng ra đảm nhiệm. For this project, we have seen the very well support from the leader of province. Xuất sắc, rồi y tế tỉnh và nhất là các trường giáo dục của tỉnh. So not only leader of the province, but also the healthcare staff of the province and the teacher at the sixth school have paid attention very much to the project. Của sở giáo dục, rồi của các phụ huynh học sinh, các cháu tham gia. Mấy lần tôi dự thấy nổi bật lên cái phần này. Mà chính cái phần này góp vào cái ý nghĩa của nó và góp vào cái kết quả khoa học. Các còn cái khoa học là tôi sợ nhất là vấn đề không an toàn. Vì đây là một thực phẩm. So on the most concern that we concern is the safety and hygiene. So we are very happy to recognize that after the project has finished 1 year, none of our students have diarrhea. None of the intoxication cases happen. So it is very, very happy for us. So you have done very good preservation, preparation, cooking, and deliver to the student. So the whole process has been carrying out correctly. That's why we can have very good result in terms of safety and hygiene. So on behalf of the advisory committee, we would like to thank our friend from USA have brought the TSP product to Hòa Bình, and the people who have involved in the whole process to prepare and deliver the TSP product to our children. I would like to wish all of the people involved in the project. I would like to thank all of you, and we could do everything for our future, our children. Ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu thầy Đỗ Đức Hồng, hiệu trưởng trường Hữu Nghị, một trong những trường có số học sinh đông nhất hưởng thụ dự án, có ý kiến phát biểu của hội nghị. After Professor Lê Thế Trung, Mr. Đỗ Đức Hồng, headmaster of Hữu Nghị School, one of the schools participate in the project, have also some comment and suggestion. We are one of the schools that benefit from the project, Hữu Nghị School. During the process of implementing this project, we have preliminary reason that our students receive the TSP product they enjoy the food, they improve their health. Được nâng lên một bước. Nó ngon miệng bởi vì chúng tôi Why they said they enjoy
the food because we see the following point in our student. ngay ở trên từng bữa ăn một. The first thing is Thứ nhất most là of hầu our hết students các học sinh được hưởng receive the food. mà ăn They're bữa having ăn lunch trưa in the tại school. nhà trường thì được They finish ăn all of hết the một food. phần. Cái thứ The hai second thing, là có một số học sinh some of the students thì thích ăn cơm ở they trường prefer having food at the school rather than at home. They have told their parents that, rằng là Mom, you cook not as well as their teacher at the school. So I prefer the food at the school than at home. So we consider it a very successful point of the project. điểm thứ hai là sau khi mà The second thing is after the healthcare examination, khỏe at the beginning of the project, at the middle, and at the end of the project, we found that most of our students increase and improve their health. trong cái quá trình thực hiện dự án thì trường tôi thì thực hiện tốt các cái quy trình All of the people involved in the project in our school have done very good job. They have did carefully as they instructed. chế biến có cái đậu tương này và tất cả các thức ăn đấy All of the food that we supplemented with TSB, the students have enjoyed them because they like the taste. và cũng có thể là nó đáp ứng được cái nhu cầu về They also, there may be also the reason that the food have provided enough energy for students. That's why they prefer it. cái kết quả như thế. So I would like to share with you the result that we seen in our school. And finally, I would like to thank the management board have given us this project. Thank you. Kính mời một đại diện của phụ huynh học sinh trường tiểu học Võ Thị Sáu. After the headmasters, one parent of the children, the student involved in this project giving some comment and suggestion. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình, kính thưa các nhà khoa học, kính thưa hội nghị. Tôi là đại diện cho phụ huynh học sinh của trường tiểu học Võ Thị Sáu ở thành phố Hòa Bình. Sau khi được tiếp thu cái dự án mà đi tiếp thu cùng với các vị đã tiếp thu cái dự án để bổ sung chất dinh dưỡng về bữa ăn trưa học đường, thì chúng tôi có những điều chúng tôi chưa được thông thạo suốt cho lắm, thì chúng tôi có những cái phân vân và trong cái việc đưa cái chất dinh dưỡng này về để đối với học sinh nhà trường thì chúng tôi có cùng với The parent of the student have mentioned that at the beginning of the project, they have meeting with the teacher at the school. Different group of parents have discussion with the teacher. After that, they understanding the benefit of the project, and all of them have agreed to allow their children to take part in this project. So I feel that the parents have understanding the benefit of the project, so that all of them have very strong support and allow their children to participate in the project. Regarding our children, we have done the monitoring our children, that how they react when they take part in the project, how they respond, their health condition, whether any problem in digestion happen. So we found that almost our children at the beginning, some of them feel that too overloaded, but after that they adapt it, and finally they enjoy the food. So I am not a scientist, but I don't know what happened. But I see that
some of our children, they are underweight, they improve the weight. For some overweight children, many of them decrease their weight. So it is somehow that can make underweight become normal, overweight also become normal. So we would like to suggest that Cmmb continue to carry out this project maybe longer term, because only after 1 year we should continue further longer time in order to have more precise conclusion of the effect of the food. Nếu được phát triển mà cái dự án này thêm ấy, thì chúng tôi đề nghị với If the project continue, I would like to suggest that apart from processing like what you have done, you can modify the preparation of the TSB, such as put them into the water or some other way of preparation to make the taste a little bit more tasty for our children. The taste at the moment, some of the children feel not familiar with the taste. So that if you can modify the preparation that makes the taste more familiar with our children, it could be well accepted by our children. And finally, on behalf of our parents of the children who received the project, we would like to thank all of you and wish all of you good health and thank you. Cảm ơn. Tiếp tục chương trình xin được trân trọng giới thiệu nhà tài trợ ông Kênh Vân Đăng Nơ có ý kiến phát biểu của After the parents have spoken out, Dr. Khan Wegner give his comment and speak. Tôi mới có cơ hội được một năm vừa rồi kể từ lần gặp trước được làm quen với tất cả các vị ở đây. In that 1 year, we have done many things. Và trong một năm vừa rồi thì tôi đã học rất nhiều điều từ quý vị. I have heard all of the presentations this morning, and I want to thank you all for all of the good work you have done. Và sáng hôm nay tôi rất là cảm ơn những gì mà các vị đã làm. I think we should acknowledge and thank the People's Committee, the Preventive Medicine. Tôi chân thành cảm ơn Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình, Sở Y tế, Trung tâm Y tế Dự phòng. We should also thank the school board. Chúng tôi còn chân thành cảm ơn các phòng giáo dục và các nhà trường. We should thank the parents for their giving all of the people their trust and allowing their children to be involved in this project. Và tôi xin chân thành cảm ơn các bậc phụ huynh đã tin tưởng vào chúng tôi và giúp chúng tôi hoàn thành dự án này. We are very grateful for all of the work that the cooks did. Tôi xin được cảm ơn Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình, các cơ sở khác, và đặc biệt là cảm ơn các bậc phụ huynh đã tin tưởng và cho phép các cháu học sinh tham gia vào thực hiện của chúng tôi. Và chúng tôi cũng xin được cảm ơn các anh chị làm đầu bếp, tức là các người đầu bếp cho các cơ sở đó đã hỗ trợ chúng tôi trong việc chế biến cái thức ăn này. The TSP although it is an old food for some people, it is a new food for Vietnam and for Harbin. Cái chế phẩm TSP là cái chế phẩm mà chúng tôi cung cấp ấy thì đã được bổ sung vào tất cả các cái thức ăn được chế biến, và theo chúng tôi được biết thì đây cũng là một trong những các thức ăn mới đối với người Việt. And really a very important success was the fact that we were able to take the TSP and make it food that was Vietnamese food. Và điều đặc biệt thành công của cái thực hiện này đấy là chúng ta đã có thể sử dụng cái sản phẩm TSP và chế biến nó thành ra các cái dạng thức ăn của người Việt. We at the University of Illinois, we appreciate very much
the commitment and the hard work of all of the people involved in this project. Thay mặt trường Đại học Illinois, chúng tôi xin cảm ơn cái sự cam kết của quý vị cũng như những cái công việc quý vị đã tiến hành. We started out with our collaboration with Cmmb, and then through that we were able to meet many different organizations and many different people. Bằng việc hợp tác với Trung tâm Nghiên cứu Y sinh học miền núi và dân tộc, thì thông qua cái trung tâm này chúng tôi đã có cái cơ hội được tiếp xúc với rất nhiều người và các cái tổ chức để tiến hành cái dự án này. Another thing that I appreciate very much is I appreciate that during the course of the year we had constant communication with all the different groups through email. Tôi cũng thấy một cái điểm mà rất hài lòng, đấy là trong cái năm vừa rồi chúng tôi đã liên hệ với nhau rất là thường xuyên thông qua hoạt động trao đổi và thư điện tử và email. And this was very helpful because it allowed me to write reports and submit reports to the university so that the university and WISHH could know that your project was becoming very successful. Thông qua các hoạt động trao đổi email ấy đã giúp cho tôi có thể viết các cái báo cáo và nộp đệ trình các báo cáo lên các nhà chức trách ở trường đại học của chúng tôi để theo dõi được cái tiến trình của dự án và đưa ra những cái quyết định phù hợp. When I came and visited last year in June of 2006, I had the opportunity to visit some of the schools. Năm ngoái vào tháng 6 năm 2006 thì tôi đến Hòa Bình và tôi có vinh hạnh được đi tham quan một số những cái trường học ở Hòa Bình. I had the opportunity to meet some of the teachers, some of the students, and some of the parents. Tôi cũng có vinh hạnh được gặp một số giáo viên, một số học sinh và một số phụ huynh của học sinh. I was very impressed with the interest and the hard work and how well established the schools were. Tôi rất là ngưỡng mộ với cái sự tổ chức của các trường cũng như cái công sức làm việc rất là tích cực của giáo viên các trường. And I think we at the University of Illinois at WISHH are very fortunate to have such collaborators as you. Về phía trường đại học Illinois, chúng tôi thấy rất là hân hạnh có được cái sự hợp tác với quý vị. So I'm not stopping, but for my colleagues, I would like to thank you. Và thay mặt các cái trưởng tôi xin phép cảm ơn quý vị. Mr. talked about future activities. Thứ nhất là tôi xin được cảm ơn giáo sư Huy về bài phát biểu của giáo sư Huy và cái hướng phát triển tương lai của chúng ta. And that is very important to always plan for the future. Và đấy là một cái điểm rất quan trọng cho những cái hoạch định các cái chính sách trong tương lai của chúng tôi. Some of the things that I've heard the different speakers suggest for our future activities. Tôi cũng được nghe các cái gợi ý của những cái thành viên đã phát biểu buổi sáng hôm nay về những cái việc chúng tôi nên làm trong tương lai. Include the following. Include that we should talk about using TSP in other regions of Vietnam. Trong đó có những cái vấn đề như là chúng ta có thể mở rộng sử dụng cái chế phẩm TSP ở những cái vùng khác của Việt Nam. That we should include TSP with projects involving HIV. Chúng ta có thể mở rộng cái dự án dùng TSP cho các cái nhóm đối tượng người mang HIV. And also that we should also work on trying to find processes to make TSP here in Vietnam. Rồi cả cái dự án là chúng ta triển khai làm sao có thể tiến hành cái công việc tạo ngay ra cái chế phẩm TSP ở Việt Nam. Those are all very good projects, and I hope that if there is money, we can continue our collaboration in the future. Đấy là những cái gợi ý cũng như là những cái triển vọng của các dự án rất tốt, và tôi hy vọng rằng nếu như có tiền tài trợ thì chúng tôi có thể tiến hành được cái dự án này trong tương lai. I was very glad to hear of the strong support that the Japanese government is giving the government of Vietnam to do with matters relating to health. Tôi cũng rất thấy hân hạnh được biết là chính phủ Nhật Bản cũng đã có những cái chương trình hỗ trợ cho chính phủ Việt Nam về cải thiện cái dinh dưỡng cho Việt Nam. I was also very pleased to hear that
This group is very interested in terms of future activities, in having more training activities to train the different groups within Vietnam. Tôi cũng biết là thông qua cái chương trình ấy họ có dự kiến các cái chương trình về đào tạo cho những các nhân viên ở những cái vùng khác nhau của Việt Nam. This project was a small project and it was an extremely successful project. Đây là một cái dự án tuy là nhỏ nhưng mà đã có được cái thành công rất lớn. It was successful because you all here in the room, you did your activities, you did them very quickly, and you did a very good job. Sở dĩ dự án của chúng ta thành công được như vậy là nhờ có tất cả quý vị có mặt ở đây, quý vị đã tiến hành những công việc của mình rất là nhanh và rất là tích cực để có cái kết quả thành công. And if I have not mentioned this before, this also includes all of our school children who helped and participated in this very great activity. Như tôi cũng đã nhấn mạnh đó là đặc biệt cái sự tham gia của các cháu học sinh để đã góp phần vào trong cái dự án này thành công tốt đẹp. Again, I want to mention, I think that myself and my colleagues at WISHH and the University of Illinois are very fortunate to have such great colleagues here in this room. Tôi muốn xin nhắc lại là các cộng sự của tôi ở trường đại học Illinois cũng như bản thân cá nhân tôi rất hân hạnh có được cái sự hợp tác với tất cả quý vị ở đây. In May of this year, means just a few months ago, Dr. Vett was kind enough to visit us at the University of Illinois. Tháng 5 vừa rồi thì phía Việt Nam cũng đã có một bác sĩ sang thăm trường đại học. Bác sĩ Việt cũng đã sang thăm trường đại học Illinois của chúng tôi. She had the opportunity to speak and give. Việt cũng đã có cái cơ hội để được gặp gỡ và trình bày những cái bài báo cáo của mình với nhiều vị lãnh đạo của trường chúng tôi. And share the experiences of what Cmmb is doing in Vietnam. Bác sĩ Việt cũng đã trao đổi và chia sẻ với chúng tôi những cái công việc mà bà đã làm ở Việt Nam. It was a very successful visit. Đấy là một cái chuyến thăm rất là thành công. I hope that it will be possible that we will continue our collaboration, that we will have more visits Chúng tôi hy both vọng to Vietnam and from you all to the United States in the future. Chúng tôi hy vọng rằng chúng ta sẽ tiếp tục các cái dự án hợp tác của chúng ta để chúng ta sẽ có nhiều cơ hội hơn để các cái vị khách của Việt Nam sang thăm Hoa Kỳ cũng như Hoa Kỳ sang thăm Việt Nam. Again, thank you very much. Một lần nữa xin cảm ơn. Thưa hội nghị, dự án đã triển khai trong vòng một năm, từ tháng 9 năm 2006 đến tháng 5 năm 2007. Đối tượng hưởng lợi chính thức của dự án là các cháu học sinh tiểu học. Về dự hội nghị hôm nay có rất nhiều các cháu được hưởng thụ dự án và xin được giới thiệu một cháu có ý phát biểu với hội nghị. One of the students who participate in the project have invited to give her comment and her feeling when she take part in the project. Student Phạm Thị Mai from Trần Quốc Toản School. So on behalf of all of the students who have take part in this project, I would like to thank all of the people who have given us this project, allow us to have very good food. And at the beginning, some of my friends have a feeling of it's overloading. Then after that, people have adjusted the amount of TSP and they have prepared into different kind of food so that we can enjoy it. We understand that and we know that it's very good for our health. And in fact, after 1 year, our health improved a lot. So it have helped us to learn better. And finally, I would like to thank and wish all of you good health. Thank you. Phần cuối cùng xin được trân trọng giới thiệu đồng chí Quách Thế Tài, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân tỉnh, trưởng ban quản lý dự án có ý kiến phát biểu và bế mạc hội nghị. Xin được trân trọng kính mời đồng chí. At the end of the conference, Mr. Quách Thế Tài, Vice President of Hòa Bình Province, some concluding point of the conference. Thưa các vị đại biểu của địa phương, cùng các thầy cô giáo, các phụ huynh, các em học sinh, để trước hết tôi xin được nhiệt liệt chào mừng
các vị khách quý, các nhà khoa học và các chuyên gia, đặc biệt là ông First of all, welcome all of you, the senior officer, friend, especially Dr. Ken Winwigner have came from USA to participate in this conference to sum up the project that we have done in the last 1 year. Phụ huynh, các cháu học sinh xin được nhiệt liệt chào mừng, cảm ơn các vị đại biểu đã đến dự hội nghị của chúng ta. Thưa quý vị đại biểu, thì với cái khuôn khổ thời gian sáng nay không nhiều lắm, nhưng mà qua báo cáo của ban điều hành dự án, sở y tế của On the frame time of only one morning, like this morning, the management board of the project, we have very delighted to have the many of you here to summarize the project. We are very happy to know that at this time we can confirm that the project has very successfully carried out. We would like to thank Cmmb that have selected Hòa Bình province to carry out this project. We would like to thank WISHH have collaborated with Cmmb to carry out this project in our province. The experts from Illinois University have came with us. Then they have made very well instruction to train our people to carrying out the project. So the presence of senior officer, of sponsor, of people to carry out the project, and the beneficiary indicating very strong commitment and strong interest of many people in this project. We would like to thank the sponsor and many scientists who have been involved in the project. So the presence of you today indicating very strong commitment and strong support from you to our children. The process of transferring the food from USA to Hòa Bình province and store them in the store and transfer them to the school, prepare them and deliver them to our students is a very long process. We would like to thank Professor Nguyễn Văn Huy for his suggestion that when we carrying out the project, we should continue the longer time and a larger number of students in order to have some good comparison to give the more precise conclusion on the effect of TSP on our children. Thế nhưng mà tôi rất là mừng là hôm nay là các vị đại biểu để các nhà quản lý trường học đã nói chị chung để các thầy Hồng thì các thầy đã nêu đấy, để còn có các bác Quân cũng có đánh giá rất là tốt về cái các cháu, có thể một số cháu là đang gầy thì có thể nó phát triển thêm cái cân nặng, hay là các cháu mà có biểu hiện béo phì thì nó lại được cái giảm. I'm very happy to know that within this project our children have received well the TSP product and their health have improved. Từ những cái
from the preliminary result from this project, as the Professor Phạm Mạnh Hùng has mentioned, we would like that Cmmb, WISHH, and other sponsors to continue the project and to continue the result that we obtain from this project, so that we can carry out other projects. So we can proceed to the second phase of the project to have a project that we provide the TSP product to people living with HIV/AIDS. Because at the moment in Hòa Bình and some other provinces and cities in the southern of Vietnam, the HIV/AIDS problem is very big issue. So as Dr. Van Wagner has mentioned, that we can go further for processing of TSP locally. We can have a factory in Hòa Bình province to do it. In Hòa Bình province, as you know, in Hòa Bình we are the mountainous area. We have different minority, and our main sector is agriculture. We grow corn and soybean and rice. So we have quite a large land for growing soybean. We have almost 2,000 hectares of land that can grow soybean. Every year we have more than 2,000 tons, almost 3,000 tons of soybean. It is a good source for us to think about preparation of TSP locally. So I would like to ask Mr. Van Wagner to pay attention to support us to carry out further project. And finally, on behalf of the People Committee of Hòa Bình Province, the leader of the province, officer in the management board of this project, and the beneficiary of the project, including the education management officer, parent of the student, and the student, we would like to thank Cmmb and WISHH have given us this project. We would like also thank scientists, very famous professor, president of the Anthropological and Association, and Professor Phạm Mạnh Hùng, Professor Chung.